Chào mừng các em đã đến với tranh công 3D của nhà BIBI Channel. Các em đang thắc mắc không biết là làm thế nào đúng không? Ngay bây giờ chị sẽ hướng dẫn chúng mình nhé. Đây là chị đã hướng dẫn xong các em làm một chú công 3D rất là đẹp rồi đấy. Các em nhớ nhấn like và đăng ký kênh nhé.